Sách Kinh nghiệm Chúa từng ngày. Suy niệm ngày 28 tháng 8. Những cánh cửa mở và những đối nghịch. Vì một cánh cửa lớn mang lại nhiều kết quả đang mở rộng cho tôi, mặc dù có nhiều kẻ chống đối. 1 Cô-rinh-tô đoạn 16 câu 9. Những cánh cửa mở ra cho mục vụ cũng mở đường cho nhiều kẻ đối nghịch bước vào. Phaolô đã có cả hai, và có nhiều lần khi Phaolô viết thư cho người Cô-rinh-tô từ Ê-phê-sô, ông đang cố xác định điểm dừng kế tiếp của mình. Ông đã quyết định ở lại Ê-phê-sô lâu hơn vì Chúa đang mở ra nhiều cánh cửa cho mục vụ của ông. Biết được Chúa đã mở những cánh cửa cho mục vụ, nên Phaolô sẽ không ra đi nữa, bất chấp bao nhiêu kẻ thù phải đối mặt. Chúng ta có thể giả định rằng Phaolô rồi sẽ đến lúc phải quyết định ngược lại, thấy trước sự chống nghịch mà ông phải đối diện. Chắc hẳn ông đã kết luận rằng tốt nhất nên phục vụ ở những vùng ít thù nghịch hơn. Thay vào đó, Phaolô đã căn cứ mọi quyết định của mình vào công việc của Chúa hơn là nơi việc con người đang làm. Khi bạn đáp ứng những lời mời gọi của Chúa, đừng ngạc nhiên khi thấy những kẻ đối nghịch tìm cách ngăn trở việc bạn đang làm. Nếu bạn tập trung vào những đối thủ của mình, bạn sẽ bị chệch hướng khỏi hoạt động của Chúa. Đừng chọn quyết định của bạn căn cứ vào việc người ta đang làm. Họ không thể ngăn cản bạn thực hiện ý muốn của Chúa. Roma đoạn 8 câu 31. Nhiều khi công việc tâm linh đem lại phần thưởng nhiều nhất lại được thực hiện trong cảnh bắt bớ và chống đối dữ dội. Khi Phaolô ở Ê-phê-sô, một cuộc nổi loạn đã bùng nổ chống lại mục vụ của ông. Rạp hát của thành phố vang dội tiếng hò hét giận dữ của những người nổi loạn, kêu gào suốt 2 giờ đồng hồ ủng hộ thần của họ. Vĩ đại thay thần nữ Dian Artemis của người Ê-phê-sô. Sách Công vụ đoạn 19 câu 23 đến câu 41. Mặc dù phúc âm gặp phải sự phản đối quyết liệt này, Ê-phê-sô vẫn trở thành một trong những thành phố chính mà từ đó phúc âm được rao giảng khắp châu Á. Cần có khả năng phân biệt chính xác về mặt tâm linh để nhìn xa hơn tầm hoạt động của con người, hầu thấy được ý muốn của Chúa. Khi bạn tìm nơi nào để phục vụ Chúa, hãy nhìn xa hơn những gì con người đang nói để tìm được điều Chúa đang làm.